Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tonglen. Chơ và nhận tập 7. Tonglen với người làm hại mình. Có thể làm được không? Trong tập trước, series đã nói về Tonglen khi con người đối diện với bệnh tật và nỗi sợ cái chết. Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng chính những lúc mong manh nhất lại là lúc Pháp tu cho và nhận có sức chuyển hóa mạnh mẽ nhất. Trong tất cả những hoàn cảnh để thực hành Tonglen, có lẽ không tình huống nào khiến con người kháng cự mạnh bằng việc hướng lòng bị về người đã làm hại mình. Khi bị xúc phạm, bị lợi dụng, bị tổn thương, phản xạ tự nhiên là muốn tránh xa, muốn cưng lại, thậm chí muốn trả đũa. Đây không phải điều xấu. Đây là phản ứng rất người. Trong Phật Pháp, không ai phủ nhận phản ứng ấy. Nhưng Đại Lama Zopa Rinpoche đặt ra một câu hỏi sâu hơn. Nếu chỉ dừng ở phản xạ đó, thì khổ đau sẽ đi về đâu? Lama Zopa Rinpoche, vị đạo sư lớn của Phật Pháp Đại Thừa, từng nói rất thẳng trong bài giảng về Tonglen. Kẻ thù lớn nhất của con không phải là người làm hại con, mà là tâm chỉ biết bảo vệ cái tội. Ngài không nói điều này để bắt người tụ phải ép mình thương ngay những ai gây tổn thương. Ngược lại, Ngài muốn chỉ ra rằng nỗi khổ lớn nhất không đến từ hành động của người khác, mà đến từ cách tâm mình bám chặt vào câu chuyện ấy. Khi một người bị làm hại, tâm thường quay cuồng trong những suy nghĩ quen thuộc. Tại sao họ đối xử với mình như vậy? Mình đâu có đáng bị như thế. Những suy nghĩ ấy lặp đi lặp lại, làm cho vết thương không có cơ hội khép lại. Theo Lama Zopa Rinpoche, chính lúc này, người làm hại đã rời đi, nhưng họ vẫn tiếp tục sống trong tâm mình. Ngài nói, con tự dạm mình bằng chính nỗi oán của con. Tonglen, trong hoàn cảnh này, không phải là một pháp tu dễ chịu. Nó cũng không phải là lời kêu gọi tha thứ sớm. Tonglen chỉ đề nghị một điều rất căn bản. Đừng để tâm mình bị nhốt mãi trong vai người bị hại. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, người làm hại mình không hành động tu hạnh phúc. Họ hành động từ vô minh, từ đau khổ, từ những điều họ không hiểu rõ. Điều này không làm cho hành động của họ trở nên đúng, nhưng nó đặt nỗi đau ấy vào một bức tranh rộng hơn. Ngài nói, không ai làm hại người khác khi họ thật sự an ổn. Thực hành Tonglen với người làm hại mình không bắt đầu bằng việc nghĩ tốt về họ. Nó bắt đầu bằng việc nhận ra rằng họ cũng đang khổ, dù biểu hiện của nỗi khổ ấy là gây tổn thương. Khi người tu có thể nhìn thấy điều này, tâm bắt đầu dịch chuyển rất nhẹ, nhưng rất quan trọng. Trong hơi thở vào, người thực hành Tonglen có thể quán tưởng nhận lấy vô minh, sân hận, bất an. Những thứ đã khiến người kia hành động như vậy. Trong hơi thở ra, họ trao đi sự sáng suốt, an ổn dù chỉ trong ý niệm. Không cần phải cảm thấy thương, chỉ cần không đóng chặt lòng. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, Tonglen không bao giờ là ép buộc. Nếu tâm quá đau, người tu có thể bắt đầu từ xa, làm Tonglen cho tất cả những ai làm hại người khác, rồi dần dần mới quay về người cự thế. Pháp tu này luôn tôn trọng khả năng hiện tại của mọi người. Ngài nói rất thực, đừng dùng Tonglen để tu hành hạ mình. Một hiểu lầm lớn là nghĩ rằng thực hành Tonglen với người làm hại mình là chấp nhận để họ tiếp tục gây hại. Lama Zopa Rinpoche nói rõ rằng mở lòng không đồng nghĩa với để mình bị tổn thương thêm. Người tu vẫn có thể giữ ranh giới, vẫn có thể bảo vệ mình, nhưng không để oán hận điều khiển tâm. Theo Ngài, khi tâm đầy oán giận, người bị trói buộc nhiều nhất không phải là kẻ gây hại, mà là chính mình. Tonglen giúp cắt bớt sợi dây trói ấy, không phải vì người khác, mà vì tự do của chính mình. Ngài từng nói, buông oán không phải vì họ xứng đáng, mà vì con xứng đáng được an. Khi thực hành đều đặn, người tu có thể nhận ra một điều rất lạ. Người làm hại mình trở thành đối tượng tu tập quý giá. Không phải vì họ tốt, mà vì họ giúp người tự thấy rõ mức độ bám chặt của cái tôi. Mỗi lần nghĩ đến họ mà tâm còn co rút,
Đó là dấu hiệu rất rõ của chấp ngã. Tonglen không biến nỗi đau thành điều dễ chịu, nhưng nó ngăn nỗi đau trở thành oán thù kéo dài. Khi tâm không còn nuôi dưỡng oán hận, năng lượng của nỗi đau dàn đổi dạng. Nó trở thành sự hiểu biết sâu sắc hơn về con người và cuộc đời. Kết lại tập 7 có thể nói rằng, thực hành Tonglen với người làm hại mình không phải là việc dành cho cảm xúc đẹp. Đó là một con đường rất thật, rất khó nhưng rất giải phóng. Và như Đại Lama Zopa Rinpoche đã nói một cách thẳng thắn, nếu con có thể thực hành Tonglen với kẻ làm hại mình, thì không còn ai có thể lấy đi sự bình an của con nữa. Trong tập tiếp theo, Tonglen sẽ được nhìn trong mối liên hệ với nghiệp quá khứ, để hiểu vì sao khổ đau không phải ngẫu nhiên, và cách Pháp từ trợ và nhận giúp chuyển hóa dòng nghiệp đang vận hành. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.